Vì sao dự báo thời tiết lại dùng mm để đo lượng nước mưa? Xin chào các bạn, mùa mưa đã tới, các bạn ngồi xem tin tức thì thấy trong chương trình dự báo thời tiết, các biên tập viên thường nói lượng mưa khoảng vài trăm hay vài chục mm. Vậy, tại sao người ta lại dùng mm để đo lượng nước mưa mà không dùng mét, cm? Việc đo lượng mưa diễn ra như thế nào? Trong video dưới đây mình sẽ giải đáp thắc mắc đó nhé. Lượng mưa là gì? Lượng mưa là chiều dày của lớp nước mưa rơi xuống tại một địa điểm nào đó. Nếu trong chương trình dự báo thời tiết, người ta thông báo đo được lượng mưa khoảng 300mm, thì điều đó có nghĩa, đường sẽ ngập khoảng 300mm nước sau cơn mưa nếu đất không ngấm nước. Tuy nhiên trong thực tế, đất sẽ ngấm nước và lượng nước đó lại chảy ra các sông, suối, nên chúng ta sẽ không thể cảm nhận trực tiếp được lượng nước mưa. Thiết bị đo lượng mưa là thiết bị nào? Thiết bị đo lượng mưa được gọi là vũ lượng kế, được chế tạo khá đơn giản. Chỉ cần một ống trụ tròn có đáy phẳng và có đánh dấu đơn vị đo như mm hay cm. Khi trời mưa, chỉ cần để ống trụ này ngoài trời. Sau cơn mưa, lượng mưa chính là lượng nước thu được trong ống trụ. Điều thú vị là kích thước của ống trụ to nhỏ không quan trọng trong việc đo lượng nước mưa vì thể tích của trụ được tính bằng chiều cao nhân với diện tích đáy. Miệng ống trụ có chu vi to như cái cốc, cái chậu, hay chỉ nhỏ bằng ống nghiệm đều có thể đo được lượng mưa. Nhưng ống trụ có chu vi miệng càng to thì việc đo đạc sẽ càng dễ dàng và chính xác hơn. Các dụng cụ đo mưa cũng có những giới hạn của nó. Ví dụ trong trường hợp bão nhiệt đới, thì việc đo mưa hầu như không thể thực hiện hoặc cho kết quả không chính xác, giả sử rằng thiết bị không bị ảnh hưởng do bão do gió quá mạnh. Mặt khác, dụng cụ đo mưa chỉ cho kết quả trong một khu vực nhỏ. Một trở ngại nữa là khi thời tiết lạnh, nhiệt độ giảm xuống dưới 0 độ C. Khi đó, nước hoặc tuyết sẽ bị đóng băng và không thể chảy vào phễu thu. Dụng cụ đo mưa có thể được đọc một cách thủ công hoặc tự động bằng trạm quan trắc tự động. Tần suất đọc thông tin phụ thuộc vào yêu cầu của cơ quan khí tượng. Dụng cụ đo mưa, cũng như các dụng cụ thời tiết khác phải được đặt xa các công trình để đảm bảo độ chính xác. Có rất nhiều loại dụng cụ đo mưa, có thể tạm phân loại dụng cụ đo mưa như sau. Vũ lượng kế đơn giản, vũ lượng kế tự ghi, vũ lượng kế tự động. Hiện nay, người ta thường sử dụng các loại vũ lượng kế sau. Vũ lượng kế đơn giản, nguyên lý đo, đo thủ công người đo trực tiếp. Dụng cụ chính gồm thùng đo mưa và cốc đo mưa. Thùng đo mưa, vũ lượng kế đơn giản nhất và được sử dụng phổ biến nhất là thùng đo mưa. Thùng đo mưa làm bằng tôn, gồm 2 ngăn, được thông nhau bằng một cái phễu hình nón, có tác dụng làm giảm sự bốc hơi. Thùng có nắp để đậy khi thay thùng lúc quan trắc. Diện tích miệng thùng đo mưa, 200 cm khối. Chiều cao thùng đo mưa, 40 cm. Miệng thùng đo mưa đặt cách mặt đất, 1,5 m. Thùng đo mưa phải đặt cách xa các vật cản như nhà cửa, cây cối từ 3 lần đến 4 lần chiều cao của vật cản. Miệng thùng đo mưa hình tròn. Vì vậy, đường kính miệng thùng đo mưa có chiều dài xấp xỉ 16 cm. Cốc đo mưa. Khi đo lượng mưa, người ta không đo trực tiếp trong thùng đo mưa mà dùng cốc đo mưa để đo lượng mưa. Có một phần tác dụng là phóng đại lớp nước mưa nhằm làm giảm sai số đo. Có hai loại cốc đo mưa phổ biến trên thị trường hiện nay là P200 và P500. Loại cốc đo mưa thường được sử dụng nhất là cốc đo mưa P200. Loại cốc đo dành cho thùng đo mưa có diện tích miệng thùng S200 cm². Cốc đo mưa được làm bằng thủy tinh. Diện tích miệng cốc đo mưa P200 là 10 cm², chiều cao để đo của cốc là 20 cm. Trên cốc đo mưa được khắc thành 100 vạch nhỏ, mỗi vạch nhỏ có thể tích nước là 2 cm khối, tương ứng với thể tích lớp nước có chiều dày 0,1 mm của thùng đo mưa. Vũ lượng kế tự ghi, nguyên lý hoạt động, trao lật, cảm ứng từ và tự ghi lượng mưa trên bản đồ. Các loại vũ lượng kế tự ghi hiện nay thường được sử dụng là SL3, SL1, SL31. Lượng mưa được ghi lại trên bản đồ và sau đó được quy toán để biết lượng mưa. Vũ lượng kế tự động, nguyên lý hoạt động, trao lật và tự động ghi lượng mưa trên các thiết bị điện tử thường được đo kết hợp với các yếu tố khí tượng khác. Tự ghi lượng mưa, lưu lại trong bộ nhớ và khi cần thì truy xuất dữ liệu mưa bằng các phần mềm chuyên dụng. Cách đo mưa thủ công. Đến giờ quan trắc, mang thùng dự trữ thay cho thùng đang đo, đậy nắp thùng đang đo và đem vào phòng làm việc để đo. Trường hợp mưa to, đo ngay sau khi mưa hoặc trong khi mưa. Những ngày trời nắng, để tránh sự bốc hơi, nên đo ngay sau khi tạnh mưa. Nếu lượng mưa dưới 10mm chỉ đo một lần, nếu hơn 10mm thì phải đo nhiều lần vì mỗi cốc đo P200 chỉ đo được 10mm nước mưa. Khi đo mở nắp thùng, nghiêng thùng đổ nước vào cốc đo mưa và đọc chính xác đến 0,1mm.
Khi đọc, phải đưa mực nước trong cốc đo ngang tầm mắt của quan trắc viên. Ghi lượng mưa quan trắc được vào sổ đo mưa. Tính lượng mưa. Lượng mưa ngày. Lượng mưa ngày được tính từ 19 giờ ngày hôm trước đến 19 giờ ngày hôm sau. Lượng mưa trận. Lượng mưa trận được tính từ đầu trận mưa đến khi kết thúc trận mưa. Lượng mưa đợt. Lượng mưa đợt được tính từ đầu đợt mưa đến khi kết thúc đợt mưa. Chế độ đo mưa. Hàng ngày đo mưa 2 lần vào lúc 7 giờ và 19 giờ. Và tùy theo từng yêu cầu cụ thể, có thể đo mưa nhiều lần trong ngày. Tuy nhiên, phải đảm bảo không để nước mưa đầy thùng thoát ra ngoài. Sau khi tạnh mưa, nếu trời nắng phải đo ngay để tránh bị bốc hơi. Ghi chép số liệu mưa. Hàng ngày phải ghi chép số liệu mưa đo được vào sổ ghi lượng mưa. Đơn vị để tính lượng mưa là mm và tính số lẻ đếm không phải 1 mm. Khi đo mưa, nếu thùng khô thì ghi vào sổ bằng một gạch ngang ngắn. Khi đo mưa, nếu có mưa nhỏ nhưng trong thùng vẫn không có nước thì ghi vào sổ bằng 2 số không liền nhau ở giữa có dấu phẩy, 0,0. Lượng mưa đo lúc 7 giờ ghi vào cột mưa đêm. Lượng mưa đo lúc 19 giờ ghi vào cột mưa ngày. Cuối ngày phải ghi tổng lượng mưa ngày. Cuối tuần 10 ngày và cuối tháng phải ghi tổng lượng mưa tuần và tháng. Cách tính lượng mưa như thế nào? Với một cơn mưa có lượng mưa 200mm và cái sân 100m² sẽ thu được 20m khối nước. Vì vậy, nếu mưa trên diện tích lớn ở nhiều tỉnh thành phố, lượng nước chảy về các sông suối sẽ cực kỳ lớn. Tổ chức Khí tượng Thế giới viết tắt là WMO quy định lượng nước mưa lớn hay nhỏ căn cứ theo số liệu dưới đây. Mưa vừa từ 16 đến 50mm trên 24 giờ, hoặc 8 đến 25mm trên 12 giờ. Mưa to, từ 51 đến 100mm trên 24 giờ, hoặc 26 đến 50mm trên 12 giờ. Mưa rất to lớn hơn 100mm trên 24 giờ, hoặc lớn hơn 50mm trên 12 giờ. Theo các nghiên cứu về ảnh hưởng của mưa, từ cấp mưa to, từ 51 đến 100mm trên 24 giờ trở lên đã bắt đầu ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống con người. Qua video này chắc hẳn bạn đã phần nào biết được những sự thật trước giờ chúng ta vẫn nghĩ là đúng phải không? Hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn bằng cách comment bên dưới. Nếu thích video này hãy like và chia sẻ cùng bạn bè. Đừng quên subscribe kênh để theo dõi những video tuyệt vời nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.